Lời Phật dạy, 10 loại bạn nên tránh, càng xa càng tốt. Xin chào các bạn, chào mừng đến với kênh YouTube của chúng tôi. Trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ khám phá và thảo luận về những vấn đề xã hội nghiêm trọng, nói về 10 loại bạn mà chúng ta nên tránh, càng xa càng tốt. Đó là người ham danh vọng, người hay lợi dụng người khác, người hay bạo lực, người tự cao tự đại, người lăng nhăng, người hay lợi dụng và thao túng người khác, người độc tài, người tham lam quyền lực, người phân biệt hay kỳ thị người khác, người hay ghen tuông. Chúng ta sẽ tìm hiểu xem điều gì xảy ra khi những yếu tố này gặp nhau và tác động đến xã hội chúng ta. Hãy cùng nhau bắt đầu đi tìm hiểu nhé. Loại người thứ nhất là người ham danh vọng. Khi bạn tiếp xúc với những người ham danh vọng, có thể mang lại những hệ lụy và tác động tiêu cực đáng kể cho cá nhân và xã hội. Họ có thể làm mất đi lòng trung thành và đáng tin cậy. Người ham danh vọng thường có xu hướng sử dụng và lợi dụng người khác để đạt được mục tiêu cá nhân. Họ có thể tạo ra một môi trường không tin tưởng, làm cho người khác mất đi lòng trung thành và sự tin vào những mối quan hệ xã hội. Người ham danh vọng thường có sự cạnh tranh mạnh mẽ và luôn muốn vượt qua người khác để đạt được thành công. Điều này có thể tạo ra một môi trường cạnh tranh ác liệt và ghen ăn tức ở trong xã hội, dẫn đến mất mát tình đồng nghiệp và mối quan hệ xã hội không lành mạnh. Những người ham danh vọng có thể áp đặt các giá trị cá nhân và mục tiêu lên trên tất cả mọi thứ. Họ có thể bỏ qua đạo đức và không có sự đồng cảm với những người xung quanh, chỉ quan tâm đến lợi ích cá nhân. Điều này gây ra sự phân biệt và làm mất đi một cộng đồng đoàn kết và nhân ái. Người ham danh vọng có thể lợi dụng người khác để đạt được mục tiêu cá nhân mà không quan tâm đến sự công bằng và quyền lợi của những người khác. Điều này có thể dẫn đến việc áp đặt, bất công và thiếu quyền lợi cho những người bị lợi dụng. Khi những người ham danh vọng chiếm quyền và lợi dụng người khác, xã hội có thể trở nên không cân bằng và phân chia. Sự mất cân đối và sự khác biệt về quyền lực và tài nguyên có thể dẫn đến xung đột và bất ổn trong xã hội. Sự xuất hiện của những người ham danh vọng có thể làm mất đi niềm tin và sự đồng lòng trong xã hội. Khi người ta chứng kiến những hành động tự mục tiêu và thiếu lòng quan tâm đến cộng đồng, niềm tin và sự đồng lòng trong xã hội có thể suy yếu. Loại người thứ hai là người hay lợi dụng người khác. Khi bị lợi dụng, người ta có thể mất lòng tin vào người khác và sự tự tin trong khả năng tự bảo vệ. Điều này có thể dẫn đến một tâm lý e dè, sự nghi ngờ và lo lắng trong các mối quan hệ tiếp theo. Người hay lợi dụng người khác thường muốn kiểm soát và chi phối người khác để đạt được lợi ích cá nhân. Khi bị lợi dụng, người ta có thể mất đi quyền kiểm soát và tự chủ về cuộc sống của mình, cảm thấy bị khống chế và mất đi sự tự do cá nhân. Khi tiếp xúc với những người hay lợi dụng người khác, người ta có thể mất lòng tin vào xã hội và hệ thống chính trị, xem xã hội là một môi trường không công bằng và đầy tham nhũng. Điều này có thể dẫn đến sự hoài nghi và sự phản đối với các cơ quan và tổ chức xã hội. Việc bị lợi dụng người khác có thể gây ra những tổn thương tinh thần sâu sắc. Người ta có thể trở nên tự ti, mất đi lòng tin vào bản thân và trải qua những cảm giác tuyệt vọng và thất vọng. Điều này có thể dẫn đến vấn đề về tâm lý và sức khỏe tinh thần. Khi một số người trong xã hội lợi dụng người khác, sự mất cân bằng xã hội và kinh tế có thể gia tăng. Người ta có thể bị kìm hãm trong tầng lớp bị lợi dụng, không có cơ hội phát triển và thăng tiến. Điều này làm gia tăng khoảng cách giàu nghèo và suy thoái kinh tế của một quốc gia. Khi người ta liên tục tiếp xúc với những người hay lợi dụng người khác, họ có thể mất lòng tin và trở nên khó khăn trong việc giao tiếp xã hội. Người ta có thể trở nên nghi ngờ, cảnh giác và xa lánh người khác để tránh bị lợi dụng. Loại người thứ ba là người hay bạo lực. Tiếp xúc với người hay bạo lực có thể gây ra tác động tâm lý mạnh, gây hoảng sợ, lo lắng và căng thẳng. Cảm giác sợ hãi và áp lực không chỉ ảnh hưởng đến sức khỏe tinh thần mà còn làm giảm chất lượng cuộc sống và khả năng tận hưởng cuộc sống. Tiếp xúc với người hay bạo lực có thể làm tăng nguy cơ trở thành nạn nhân của hành vi bạo lực. Những người này thường có xu hướng tỏ ra hung hãn và dễ dàng sử dụng bạo lực để giải quyết vấn đề. Điều này có thể gây nguy hiểm cho sự an toàn và sự bình yên của cá nhân. Người hay bạo lực
thường tạo ra một môi trường gắn liền với sự xung đột và bạo lực. Tiếp xúc liên tục với những người như vậy có thể gây hủy hoại mối quan hệ cá nhân và gia đình. Nó tạo ra sự mất mát niềm tin, gây tranh cãi và xung đột liên tục. Một hệ lụy khác khi tiếp xúc với người hay bạo lực là sự ảnh hưởng tiêu cực đến việc học tập và phát triển. Khi sống trong một môi trường bạo lực, người ta thường không tập trung vào việc học hỏi và phát triển bản thân, dẫn đến sự thiếu chú ý và hiệu suất học tập kém. Tiếp xúc với người hay bạo lực có thể tạo ra một chu trình bạo lực trong xã hội. Những người trẻ em tiếp xúc với bạo lực có thể học hỏi và sao chép những hành vi bạo lực, dẫn đến gia tăng vụ bạo lực và tình trạng xã hội không ổn định. Loại người thứ tư là người tự cao tự đại. Người tự cao tự đại thường tỏ ra kiêu ngạo và coi thường người khác. Điều này có thể làm mất lòng tin và tạo khoảng cách trong các mối quan hệ xã hội. Những người này thường không tôn trọng ý kiến và cảm nhận của người khác, gây ra sự căm phẫn và xa lánh. Người tự cao tự đại thường không có khả năng hợp tác và thường áp đặt ý kiến của mình lên người khác. Điều này có thể gây ra mâu thuẫn và xung đột trong các tình huống cộng tác và làm hỏng mối quan hệ tương tác xã hội. Người tự cao tự đại thường thiếu sự nhân ái và khả năng đồng cảm với người khác. Họ có xu hướng tỏ ra lạnh lùng và không quan tâm đến nhu cầu và cảm xúc của người khác, gây ra sự thiếu hòa hợp và sự khó chịu trong môi trường xã hội. Người tự cao tự đại thường coi mình là trung tâm của mọi sự chú ý và tài năng. Điều này có thể tạo ra sự bất bình đẳng và bất công trong xã hội, khiến những người khác cảm thấy bị đè nén và không được công nhận. Tiếp xúc với người tự cao tự đại có thể ảnh hưởng tiêu cực đến sự phát triển cá nhân của một người. Sự thái độ kiêu ngạo và khinh bỉ có thể làm hạn chế khả năng học hỏi, sáng tạo và phát triển kỹ năng xã hội. Loại người thứ năm là người lăng nhăng. Người lăng nhăng thường không đảm bảo sự trung thành và ổn định trong các mối quan hệ. Việc tiếp xúc với những người này có thể gây ra rối loạn tình cảm và khó khăn trong việc xây dựng và duy trì mối quan hệ đáng tin cậy và bền vững. Người lăng nhăng thường có xu hướng thay đổi đối tác tình dục thường xuyên mà không tuân thủ các biện pháp bảo vệ. Điều này tạo ra rủi ro lây nhiễm các bệnh tình dục và gây hại cho sức khỏe của chính họ và người khác. Việc tiếp xúc với những người lăng nhăng có thể gây ra tác động tâm lý tiêu cực như cảm giác bị tổn thương, thiếu tự tin và mất lòng tin vào tình yêu và quan hệ. Điều này có thể ảnh hưởng đến quá trình tự hình thành và khả năng thiết lập một mối quan hệ tình cảm ổn định trong tương lai. Người lăng nhăng có thể gây ra sự phê phán và phỉ báng từ xã hội. Họ có thể bị coi là không đáng tin cậy và không tôn trọng trong cộng đồng. Điều này gây ảnh hưởng tiêu cực đến quan điểm đạo đức và đánh mất lòng tin của mọi người về mối quan hệ xã hội lành mạnh. Hành vi lăng nhăng có thể gây rạn nứt và hủy hoại mối quan hệ gia đình và xã hội. Cảm giác bị phản bội và tổn thương từ việc tiếp xúc với những người lăng nhăng có thể dẫn đến sự khó chịu và mất mát trong các mối quan hệ tình cảm quan trọng. Để giảm thiểu tác động tiêu cực từ việc tiếp xúc với những người lăng nhăng, cần thiết phải tăng cường giáo dục về sự tôn trọng và trách nhiệm trong quan hệ tình dục, đồng thời khuyến khích xây dựng các mô hình mối quan hệ tình cảm lành mạnh và bền vững. Loại người thứ sáu là người hay lợi dụng và thao túng người khác. Người hay lợi dụng và thao túng người khác thường sử dụng chiến thuật áp đặt quyền lực và kiểm soát để đạt được mục đích cá nhân. Điều này dẫn đến sự suy giảm tự tin và tự giác của nạn nhân, khiến họ cảm thấy không đáng tin và không có khả năng đưa ra quyết định đúng đắn cho chính mình. Việc bị lợi dụng và thao túng có thể gây ra rối loạn tâm lý và tình cảm, bao gồm cả cảm giác bị kiểm soát, lo âu, trầm cảm và tổn thương tâm lý. Nạn nhân có thể mất đi khả năng tự tin, tin tưởng và thiếu sự an toàn trong mối quan hệ với người khác. Những người lợi dụng và thao túng thường hạn chế sự tự do và quyền tự quyết của người khác. Họ có thể áp đặt ý muốn và quyết định lên nạn nhân, đồng thời kiểm soát và giới hạn các hoạt động và quyền lợi cá nhân. Việc tiếp xúc với những người lợi dụng và thao túng có thể gây hủy hoại mối quan hệ xã hội. Sự thiếu tin tưởng và mất lòng tin vào người khác làm giảm sự gắn kết và tương tác xã hội. Điều này có thể dẫn đến sự suy thoái của cộng đồng và sự mất đi lòng tin và đoàn kết trong xã hội.
Nạn nhân của sự lợi dụng và thao túng có thể gặp khó khăn trong việc phát triển cá nhân và đạt được tiềm năng của mình. Họ có thể mất đi ý thức về giá trị cá nhân và khả năng khám phá, phát triển và thể hiện bản thân một cách đầy đủ. Để giảm thiểu tác động tiêu cực từ việc tiếp xúc với những người lợi dụng và thao túng, cần xây dựng một môi trường xã hội lành mạnh và đồng thời tăng cường giáo dục về sự tự tin, sự tôn trọng và quyền tự do cá nhân. Ngoài ra, cần phát triển các cơ chế bảo vệ và hỗ trợ cho nạn nhân để khôi phục sự tự tin và sức mạnh cá nhân của họ. Loại người thứ 7 là người độc tài. Người độc tài thường áp đặt quyền lực và kiểm soát đối với người khác, giới hạn tự do cá nhân và quyền tự quyết. Điều này dẫn đến mất đi sự tự do trong việc đưa ra quyết định và hành động theo ý muốn của bản thân. Cá nhân có thể trở nên bị gò bó, không có khả năng tự do biểu đạt ý kiến và không thể tận hưởng cuộc sống một cách tự do. Người độc tài thường sử dụng các biện pháp áp đặt và đe dọa để duy trì quyền lực của mình. Điều này gây ra sự căng thẳng và áp lực tâm lý cho người bị chi phối, khiến họ sống trong sự sợ hãi và lo lắng liên tục. Mất đi sự an toàn tâm lý và sự yên tĩnh trong môi trường sống, cá nhân có thể trở nên căng thẳng, lo lắng và mất đi sự tự tin. Người độc tài thường xâm phạm quyền tự do ngôn luận và ngăn chặn sự tự do bày tỏ ý kiến. Điều này dẫn đến mất lòng tin và sự mất đi lòng tin vào xã hội. Xã hội có thể chia rẽ và mất đi sự đoàn kết khi không có không gian cho sự đa dạng ý kiến và thảo luận. Người độc tài thường áp đặt sự kỳ thị và bất công trong xã hội. Các nhóm và cá nhân có thể bị đối xử không công bằng và bị loại trừ dựa trên tiêu chí chính trị, dân tộc, tôn giáo, giới tính và sắc tộc. Điều này gây ra sự bất bình đẳng và ảnh hưởng tiêu cực đến quyền lợi và cơ hội phát triển của các cá nhân. Người độc tài thường tập trung quyền lực và tài nguyên vào tay một nhóm nhỏ, gây ra sự bất công trong phân chia tài nguyên và suy thoái kinh tế. Điều này ảnh hưởng đến sự phát triển của xã hội và gây ra sự chênh lệch giàu nghèo rõ rệt. Các cơ hội kinh doanh và việc làm có thể bị hạn chế, dẫn đến sự suy thoái kinh tế và ảnh hưởng tiêu cực đến cuộc sống của các cá nhân. Đối mặt với các tác động tiêu cực từ việc tiếp xúc với những người độc tài, quan trọng để tăng cường nhận thức và thực hiện các biện pháp bảo vệ quyền tự do, công bằng và sự phát triển xã hội. Cần xây dựng một môi trường xã hội đa dạng và tôn trọng quyền tự do cá nhân để ngăn chặn sự lợi dụng và tiêu cực từ những người có quyền lực. Loại người thứ 8 là người tham lam quyền lực. Người tham lam quyền lực thường tập trung vào việc tích lũy quyền lực và tài nguyên cho riêng mình mà không quan tâm đến sự công bằng và bình đẳng. Điều này dẫn đến sự gia tăng bất công và chênh lệch giàu nghèo trong xã hội. Những người giàu có và có quyền lực có thể khai thác và áp đặt lợi ích của mình lên những người yếu đuối và người khác, gây ra sự bất bình đẳng và xáo trộn trong hệ thống xã hội. Hành vi tham lam quyền lực thường đi kèm với sự thiếu lòng tin và đoàn kết trong xã hội. Khi người ta nhìn thấy những người quyền lực luôn ưu tiên lợi ích cá nhân và không quan tâm đến lợi ích chung, sự tin tưởng và sự đoàn kết trong cộng đồng có thể suy giảm. Điều này có thể dẫn đến sự phân cắt và xung đột trong xã hội, ảnh hưởng tiêu cực đến sự phát triển và sự ổn định của nó. Người tham lam quyền lực thường xâm phạm và lợi dụng các tài nguyên tự nhiên và kinh tế một cách không bền vững. Họ có xu hướng khai thác tài nguyên một cách không cân nhắc, dẫn đến mất trật tự môi trường và thất thoát tài nguyên quý giá. Điều này gây ra tác động tiêu cực đến môi trường, đe dọa sự sống của các hệ sinh thái và gây tổn hại đến tương lai của con người. Sự tham lam quyền lực cũng có thể làm mất đi lòng tin của công chúng vào chính trị và quản lý. Khi người ta chứng kiến sự lạm dụng quyền lực và tham nhũng từ phía những người đứng đầu, họ có thể trở nên bi quan và tìm kiếm những lối thoát khác để bảo vệ và thúc đẩy lợi ích riêng của mình. Điều này có thể gây ra sự bất mãn, đánh mất lòng tin vào hệ thống chính trị và quản lý và dẫn đến sự không ổn định và sự mất cân đối trong xã hội. Để giảm thiểu các hệ lụy và tác động tiêu cực từ việc tiếp xúc với những người tham lam quyền lực, cần tăng cường giáo dục và nhận thức về đạo đức và trách nhiệm xã hội. Đồng thời, cần thiết lập các cơ chế kiểm soát và giám sát hiệu quả để ngăn chặn hành vi tham lam và tham nhũng và thúc đẩy sự công bằng và bình đẳng trong xã hội.
Loại người thứ 9 là người phân biệt hay kỳ thị người khác. Người phân biệt hay kỳ thị thường chia rẽ và tạo ra sự phân cắt trong xã hội. Hành vi phân biệt và kỳ thị gây ra sự bất công và bất bình đẳng, tạo ra một môi trường xã hội không hòa thuận và không đồng nhất. Điều này dẫn đến xung đột giữa các nhóm, căng thẳng và sự mất mát đoàn kết trong cộng đồng. Khi người ta tiếp xúc với những người phân biệt hay kỳ thị, sự tin tưởng vào công lý và công bằng có thể bị mất đi. Người ta có thể mất lòng tin vào hệ thống pháp luật và các cơ quan quản lý vì sự thiên vị và đối xử bất công. Điều này dẫn đến sự mất trật tự trong xã hội và suy yếu lòng tin của người dân vào những cơ quan quyền lực. Các hành vi phân biệt và kỳ thị có thể gây tàn phá lòng tự tin và tự giác của những người bị đối xử bất công. Những người bị phân biệt hay kỳ thị có thể trở nên tự ti và thiếu tự tin trong bản thân, ảnh hưởng đến sự phát triển cá nhân và xã hội của họ. Khi người ta gặp phải sự phân biệt và kỳ thị, các cơ hội và tiềm năng của họ có thể bị hạn chế. Họ có thể bị từ chối quyền tiếp cận vào các lĩnh vực như giáo dục, việc làm và phát triển cá nhân, gây ra sự mất cân đối và bất công trong xã hội. Để giảm thiểu tác động tiêu cực từ việc tiếp xúc với những người phân biệt hay kỳ thị, cần tăng cường giáo dục về đa dạng và chấp nhận, thúc đẩy sự tôn trọng và công bằng trong xã hội và thiết lập các chính sách bảo vệ quyền lợi của tất cả mọi người. Loại người thứ 10 là người hay ghen tuông. Người hay ghen tuông thường có ý muốn kiểm soát và đe dọa sự tự do và độc lập của người khác. Điều này dẫn đến sự căng thẳng và xung đột trong mối quan hệ khi người bị ghen tuông cảm thấy bị giới hạn và không tự do làm những điều mình muốn. Ghen tuông có thể gây mất lòng tin và sự mất cân bằng trong các mối quan hệ tình yêu và tình bạn. Người bị ghen tuông thường không tin tưởng và nghi ngờ đối tác của mình mà không có căn cứ. Điều này dẫn đến sự mất đồng cảm, sự không ổn định và sự căng thẳng trong mối quan hệ. Ghen tuông có thể hạn chế sự phát triển cá nhân của người bị ghen tuông và người bị ảnh hưởng. Người bị ghen tuông có thể không tập trung vào việc phát triển bản thân mà tập trung vào việc kiểm soát và giám sát người khác. Điều này ảnh hưởng đến khả năng họ thực hiện các mục tiêu cá nhân và xây dựng một cuộc sống đầy đủ. Ghen tuông có thể phá vỡ mối quan hệ và xã hội. Khi một người có ý định kiểm soát và làm hại người khác, mối quan hệ trở nên không lành mạnh và có thể tan vỡ. Ngoài ra, xã hội cũng bị ảnh hưởng khi sự ghen tuông và sự không tin tưởng trở thành một phần của nền văn hóa, gây ra sự mất mát đoàn kết và sự thiếu tin cậy giữa mọi người. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hãy like, share và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo trên kênh của chúng tôi. Chúc mọi người có một ngày thật ý nghĩa và tràn đầy năng lượng.